Trước khi đi vào những phân tích hôm nay, xin mời quý vị chú ý đến một con số đặc biệt. 8. Chỉ có 8 đội đứng thứ 3 xuất sắc nhất được quyền bước tiếp vào vòng 32 đội. Nhưng nghịch lý nằm ở chỗ, có những đội không thể tự quyết số phận của mình dù đã hoàn thành toàn bộ các trận đấu vòng bảng. Một chiến thắng có thể vẫn chưa đủ. Một trận hòa đôi khi lại quý hơn 3 điểm ở thời điểm khác. Và điều đó đang tạo nên cuộc cạnh tranh khốc liệt nhất trong lịch sử World Cup mở rộng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách toàn bộ bức tranh phía sau cuộc đua giành 8 tấm vé dành cho các đội xếp thứ 3. Không chỉ dừng lại ở bảng xếp hạng hay những con số thống kê đơn thuần. Điều quan trọng hơn là lý giải vì sao siêu máy tính Opta lại đưa ra những xác suất rất khác với cảm nhận của phần đông người hâm mộ. Đâu là cơ sở dữ liệu? Đâu là logic chiến thuật? Và vì sao chỉ một bàn thắng ở một sân đấu cách hàng nghìn km cũng có thể làm thay đổi hoàn toàn số phận của một đội tuyển? Build up. World Cup 2026 đang bước vào giai đoạn hấp dẫn nhất khi vòng bảng dần khép lại. Bầu không khí trên mọi sân vận động đều trở nên căng như dây đàn. Các đội dẫn đầu muốn giữ vị trí nhất bảng để tránh đối thủ mạnh. Những đội đứng thứ 2 cố gắng bảo toàn lợi thế. Nhưng căng thẳng nhất lại thuộc về nhóm đứng thứ 3, chuyển trạng thái. Đó chính là hệ quả trực tiếp của thể thức mới do FIFA áp dụng khi mở rộng giải đấu lên 48 đội tuyển quốc gia. Một quyết định mang tính lịch sử, đồng thời cũng làm thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận chiến thuật ở vòng bảng. Nếu như trước đây, đứng thứ 3 gần như đồng nghĩa với việc phải nói lời chia tay giải đấu, thì giờ đây, vị trí ấy vẫn còn mở ra một cánh cửa hy vọng. 8 đội đứng thứ 3 có thành tích tốt nhất sẽ cùng 24 đội nhất và nhì bảng tạo thành vòng 32 đội. Một cơ hội lớn, nhưng cũng là một cuộc đua vô cùng phức tạp. Điều đặc biệt là từ thời điểm này, các đội tuyển không còn chỉ cạnh tranh với 2 đối thủ cùng bảng đấu nữa. Họ đang cạnh tranh với tất cả những đội đứng thứ 3 của 12 bảng khác nhau. Nghĩa là mỗi trận đấu ở một bảng hoàn toàn khác vẫn có thể ảnh hưởng trực tiếp đến cơ hội đi tiếp của họ. Một mối liên kết chưa từng xuất hiện ở các kỳ World Cup trước. GS Mapping. Hãy hình dung thế này, một đội tuyển đã hoàn thành 3 trận đấu, họ giành 4 điểm và tạm đứng thứ 3. Tưởng như chỉ còn biết chờ đợi. Nhưng rồi ở bảng đấu khác, một bàn thắng ở phút bù giờ lại khiến hiệu số bàn thắng thay đổi. Ngay lập tức, xác suất đi tiếp của đội bóng kia giảm mạnh. Chỉ trong vài chục giây, số phận của họ đã rẽ sang hướng hoàn toàn khác. Đó chính là sự khắc nghiệt của thể thức mới, pressing. Chưa bao giờ việc theo dõi World Cup lại đòi hỏi người hâm mộ phải quan sát đồng thời nhiều sân đấu đến như vậy. Không chỉ nhìn vào tỷ số, không chỉ nhìn vào số điểm, mà còn phải liên tục tính toán hiệu số bàn thắng, tổng số bàn thắng ghi được, thành tích đối đầu trong bảng và hàng loạt tiêu chí phụ khác. Đó là lý do nhiều cổ động viên cảm thấy bối rối. Một đội thắng trận nhưng vẫn chưa chắc đi tiếp. Một đội đã kết thúc vòng bảng vẫn phải chờ thêm vài ngày mới biết số phận của mình. Và điều ấy khiến cảm xúc của giải đấu kéo dài hơn bao giờ hết. Trong những ngày vừa qua, một số đội tuyển đã rơi vào hoàn cảnh như vậy. Họ không còn quyền thi đấu. Nhưng mọi ánh mắt vẫn dõi theo từng diễn biến của các bảng đấu còn lại. Mỗi bàn thắng xuất hiện trên màn hình cập nhật tỷ số đều khiến cảm xúc thay đổi. Hy vọng rồi thất vọng rồi lại hy vọng, chuyển trạng thái. Đây là điểm khác biệt rất lớn giữa World Cup 2026 và tất cả những kỳ World Cup trước đó. Cuộc đua không còn diễn ra theo từng bảng đấu riêng biệt. Thay vào đó là một mạng lưới liên kết khổng lồ giữa 12 bảng đấu. Từng biến động nhỏ đều lan truyền thành hiệu ứng domino trên toàn bộ giải đấu. GS Mapping. Chính vì vậy, vai trò của các mô hình dự báo hiện đại trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nếu chỉ nhìn vào bảng xếp hạng hiện tại, chúng ta rất dễ đưa ra nhận định sai lệch. Có đội đang đứng thứ 3 nhưng xác suất đi tiếp lại cực kỳ cao. Ngược lại, cũng có đội sở hữu số điểm tưởng như an toàn nhưng mô hình thống kê vẫn đánh giá đầy rủi ro. Tại sao lại có nghịch lý ấy? Câu trả lời nằm ở dữ liệu xác suất mà siêu máy tính Opta liên tục cập nhật sau từng bàn thắng. Không phải sau từng trận đấu, mà là sau từng bàn thắng. Điều này có nghĩa, chỉ một khoảnh khắc trên sân cũng đủ làm hàng triệu phép tính được cập nhật tức thời. Từ xác suất thắng trận, xác suất đứng thứ 3 cho đến khả năng gặp đối thủ nào ở vòng 32 đội. Build up. Khác với cách dự đoán dựa trên cảm tính, Opta sử dụng hàng triệu lần mô phỏng xác suất. Mỗi lần mô phỏng đều tính đến phong độ hiện tại, sức mạnh đối thủ, lịch thi đấu còn lại, khả năng ghi bàn, khả năng phòng ngự và hàng loạt biến số khác. Kết quả cuối cùng không phải là một lời tiên tri. Đó là bức tranh xác suất phản ánh sát nhất những gì có thể xảy ra nếu các trận đấu tiếp tục diễn biến theo dữ liệu thực tế. Pressing. Đây cũng là lý do chúng ta thường thấy một hiện tượng rất thú vị. Có những đội tuyển vừa giành chiến thắng nhưng xác suất đi tiếp lại giảm. Nghe có vẻ vô lý nhưng hoàn toàn có cơ sở khoa học. Bởi cùng thời điểm ấy, các đối thủ cạnh tranh trực tiếp ở bảng khác cũng tạo ra những kết quả có lợi hơn. Và cuộc đua không chỉ diễn ra trong phạm vi một bảng đấu nữa. Vậy câu hỏi đặt ra là,
Đội nào đang thật sự nắm lợi thế? Đội nào chỉ đang tạo ra cảm giác an toàn? Và đâu là những cái tên có nguy cơ bị loại dù đang đứng trong nhóm 8 đội hạng 3 xuất sắc nhất? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào cách siêu máy tính Opta xây dựng mô hình dự báo, đồng thời phân tích từng ứng viên cạnh tranh tấm vé quý giá này bằng góc nhìn chiến thuật, xác suất và mô phỏng không gian, GS Mapping. Bước sang giai đoạn này của giải đấu, bức tranh mới thực sự bắt đầu hiện ra rõ nét. Điều khiến nhiều người bất ngờ không nằm ở tên của những đội tuyển đang đứng thứ 3, mà nằm ở khoảng cách xác suất giữa họ. Có đội chỉ được siêu máy tính Opta đánh giá vài % cơ hội đi tiếp, trong khi cũng ở vị trí thứ 3, một đội khác lại nắm trong tay xác suất vượt quá 80%. Vì sao lại xuất hiện sự chênh lệch lớn đến như vậy? Câu trả lời đầu tiên nằm ở chất lượng của những điểm số đã giành được. Trong bóng đá hiện đại, 4 điểm không phải lúc nào cũng giống nhau. 3 điểm cũng chưa chắc đồng nghĩa với việc hết hy vọng. Điều quan trọng là 4 điểm ấy được tạo ra trước những đối thủ nào, hiệu số bàn thắng ra sao, và các đối thủ còn lại trong bảng vẫn còn khả năng tạo nên những kịch bản nào. Build up. Đó chính là cách mà Opta tiếp cận dữ liệu. Hệ thống không chỉ nhìn vào bảng xếp hạng hiện tại, mà còn mô phỏng hàng triệu kịch bản có thể xảy ra từ thời điểm hiện tại cho đến khi vòng bảng kết thúc. Sau mỗi bàn thắng, toàn bộ xác suất lại được tính toán lại gần như ngay lập tức. Đây là điểm khiến nhiều người ngỡ ngàng. Pressing. Ví dụ, một đội tuyển đang đứng thứ 3 với 4 điểm. Nếu ở bảng đấu khác, đội cuối bảng bất ngờ ghi bàn thắng quyết định vào phút bù giờ. Kết quả ấy có thể khiến một đối thủ cạnh tranh trực tiếp không thể vượt lên nhóm 3 đội dẫn đầu, đồng thời làm thay đổi hoàn toàn thứ tự giữa các đội đứng thứ 3. Một bàn thắng, nhưng kéo theo hàng loạt hiệu ứng dây chuyền trên toàn bộ hệ thống giải đấu. Chuyển trạng thái. Đó là lý do các chuyên gia dữ liệu thường gọi World Cup 2026 là giải đấu của những mối liên kết. Không còn tồn tại những bảng đấu độc lập như trước. Mỗi trận đấu đều phát sinh tác động sang những bảng khác. Một thay đổi nhỏ ở châu Á có thể ảnh hưởng đến đại diện Nam Mỹ. Một kết quả tại bảng của châu Phi lại khiến đội tuyển châu Âu phải điều chỉnh cách tiếp cận trận đấu cuối cùng. Toàn bộ giải đấu đang vận hành như một mạng lưới kết nối khổng lồ, GS Mapping. Nếu mô phỏng toàn bộ World Cup trên một bản đồ dữ liệu không gian, mỗi bảng đấu sẽ giống như một nút giao. Mỗi bàn thắng sẽ tạo ra một đường lan truyền xác suất sang các nút còn lại. Đường lan truyền ấy không phải cảm tính, nó được lượng hóa bằng thuật toán xác suất. Chính vì vậy, càng gần thời điểm kết thúc vòng bảng, đồ thị xác suất càng biến động mạnh. GS Mapping. Đây cũng là lúc tư duy chiến thuật của các huấn luyện viên thay đổi rõ rệt. Mục tiêu không còn đơn thuần là ghi thật nhiều bàn thắng, quan trọng hơn là kiểm soát rủi ro. Một thất bại với cách biệt lớn có thể phá hỏng toàn bộ thành quả tích lũy sau 2 lượt trận đầu tiên. Trong khi một trận hòa hợp lý đôi khi lại trở thành kết quả tối ưu nhất, khối đội hình. Chính vì vậy, chúng ta đang chứng kiến nhiều đội tuyển chủ động giảm nhịp độ sau khi có lợi thế. Không phải vì họ thiếu khát vọng chiến thắng, mà bởi họ hiểu rằng từng bàn thua đều mang giá trị rất lớn trong cuộc đua của các đội đứng thứ 3. Đây là tư duy quản trị xác suất, chứ không đơn thuần là quản trị trận đấu, chuyển trạng thái. Nhìn dưới góc độ chiến thuật, điều này tạo ra một nghịch lý rất thú vị. Có những thời điểm, đội đang dẫn bàn lại không phải đội kiểm soát thế trận. Họ sẵn sàng lùi thấp đội hình, thu hẹp khoảng cách giữa các tuyến, giảm không gian khai thác ở trung lộ, chấp nhận nhường quyền kiểm soát bóng để bảo vệ hiệu số. Đó là một lựa chọn hoàn toàn có tính toán. Low block. Trong khi đó, đội đang bị dẫn bàn buộc phải tăng tốc. Họ đẩy cao hàng phòng ngự, gia tăng quân số ở khu vực 1/3 cuối sân. Hai hậu vệ biên liên tục dâng cao. Tiền vệ trụ cũng tham gia tổ chức tấn công. Điều này tạo ra áp lực rất lớn, nhưng đồng thời cũng mở ra khoảng trống khổng lồ phía sau lưng hàng thủ. Pressing. Chính những khoảng trống ấy khiến giai đoạn cuối trận trở nên đặc biệt hấp dẫn. Một đội tấn công để tìm bàn gỡ, đội còn lại chờ thời cơ phản công. Chỉ cần một pha chuyển đổi trạng thái thành công, toàn bộ cục diện bảng đấu có thể thay đổi trong vài giây ngắn ngủi. Chuyển trạng thái. Đó là lý do các mô hình dự báo hiện đại luôn đánh giá rất cao khả năng phản công của một đội tuyển. Không chỉ vì giá trị của bàn thắng, mà bởi bàn thắng ấy còn kéo theo hàng loạt thay đổi về xác suất đi tiếp. Trong nhiều trường hợp, một pha phản công thành công có giá trị lớn hơn rất nhiều so với tỷ số được ghi trên bảng điện tử. Build up. Nhưng cũng chính tại đây xuất hiện một chủ đề gây tranh luận mạnh mẽ. Liệu thể thức mới có thực sự khuyến khích bóng đá tấn công, hay vô tình khiến nhiều đội tuyển lựa chọn cách thức tiếp cận an toàn hơn? Có quan điểm cho rằng việc trao cơ hội cho 8 đội đứng thứ 3 giúp nhiều nền bóng đá nhỏ nuôi hy vọng lâu hơn. Các trận đấu trở nên hấp dẫn hơn vì hầu như không đội nào bị loại quá sớm. Người hâm mộ cũng được chứng kiến nhiều kịch bản bất ngờ hơn. Ở chiều ngược lại, không ít chuyên gia cho rằng thể thức này làm gia tăng xu hướng tính toán. Các đội không còn chỉ tập trung đánh bại đối thủ trước mặt, họ còn phải quan sát diễn biến ở nhiều sân đấu khác.
Quyết định chiến thuật đôi khi bị chi phối bởi bảng xếp hạng trực tiếp thay vì tinh thần tấn công. Đây là một góc nhìn rất đáng suy ngẫm. Vậy đâu mới là câu trả lời chính xác? Có lẽ chính những trận đấu còn lại sẽ mang đến lời giải rõ ràng nhất. Và cũng từ đây, cuộc đua giành 8 tấm vé dành cho các đội xếp thứ 3 sẽ bước vào giai đoạn căng thẳng nhất. Chỉ một khoảnh khắc thiếu tập trung, chỉ một bàn thua ở phút cuối, toàn bộ nỗ lực của 3 trận đấu có thể tan biến trong tích tắc. Pressing. Càng tiến gần đến thời điểm khép lại vòng bảng, áp lực tâm lý càng trở thành yếu tố có sức nặng không kém chiến thuật. Đây là điều mà các mô hình dữ liệu rất khó lượng hóa tuyệt đối. Một đội tuyển có thể sở hữu xác suất đi tiếp lên tới 90%, nhưng chỉ một sai lầm cá nhân, mọi lợi thế đều có thể biến mất trong vài phút ngắn ngủi. Pressing. Đó là lý do các huấn luyện viên giàu kinh nghiệm luôn nhấn mạnh rằng ở giai đoạn này, quản trị cảm xúc quan trọng không kém quản trị chiến thuật. Khi các cầu thủ biết rằng mình chỉ cần bảo toàn hiệu số, họ rất dễ rơi vào trạng thái thi đấu thận trọng quá mức. Và chính sự do dự ấy lại mở ra khoảng trống cho đối phương khai thác, chuyển trạng thái. Ngược lại, cũng có những đội tuyển bước vào trận đấu với tâm thế không còn gì để mất. Họ sẵn sàng đẩy tốc độ lên ngay từ những phút đầu tiên, gia tăng sức ép liên tục, chấp nhận mạo hiểm để tìm kiếm bàn thắng. Chính những đội bóng như vậy thường tạo ra các trận đấu có tính đột biến rất cao, pressing. Nếu phân tích sâu hơn bằng góc nhìn không gian chiến thuật, chúng ta sẽ thấy một xu hướng nổi bật. Những đội có khả năng đi tiếp cao thường kiểm soát rất tốt khu vực trung lộ. Họ không nhất thiết phải cầm bóng vượt trội, nhưng luôn khiến đối phương gặp khó khăn khi muốn triển khai bóng qua trung tâm. Đó là nền tảng để bảo vệ cấu trúc phòng ngự, khối đội hình. Trong khi đó, các đội đang chịu áp lực buộc phải thắng thường mở rộng đội hình quá sớm. Hai hành lang biên được kéo giãn tối đa. Tiền vệ trung tâm dâng cao hỗ trợ tấn công. Điều này tạo ra nhiều phương án tiếp cận khung thành hơn, nhưng đồng thời cũng khiến khoảng cách giữa các tuyến ngày càng lớn. GS mapping. Ở thời điểm ấy, chỉ cần đối phương đoạt được bóng, một đường chuyền xuyên tuyến, một pha bứt tốc của tiền đạo, toàn bộ hệ thống phòng ngự có thể bị phá vỡ chỉ sau 3 hoặc 4 nhịp chạm bóng. Đây chính là giá trị của bóng đá chuyển đổi hiện đại, chuyển trạng thái. Đó cũng là nguyên nhân khiến Opta luôn đánh giá rất cao những đội có khả năng phản công hiệu quả. Không phải vì họ ghi nhiều bàn hơn, mà vì họ biết lựa chọn đúng thời điểm để tăng tốc. Hiệu quả luôn được đặt lên trên số lượng, build up. Một yếu tố khác cũng rất đáng chú ý là chiều sâu lực lượng. Khi giải đấu bước sang lượt trận quyết định, nền tảng thể lực bắt đầu tạo ra khác biệt rõ rệt. Những đội sở hữu băng ghế dự bị chất lượng thường duy trì được cường độ thi đấu trong suốt 90 phút. Đây là lợi thế mà thống kê lực của Opta cũng phản ánh khá rõ. Pressing. Hãy quan sát những đội bóng được đánh giá cao trong các giải đấu lớn gần đây. Điểm chung của họ không nằm ở việc luôn dẫn trước từ sớm, mà nằm ở khả năng tăng tốc đúng thời điểm. Từ phút 60 trở đi, họ mới bắt đầu gia tăng sức ép. Khi đối phương suy giảm thể lực, họ lập tức khai thác khoảng trống bằng những pha di chuyển có chủ đích, chuyển trạng thái. Đây là tư duy rất hiện đại trong bóng đá đỉnh cao. Thay vì tiêu hao năng lượng trong suốt trận đấu, các đội bóng mạnh biết cách phân phối nhịp độ. Có thời điểm họ chủ động giảm tốc, có thời điểm họ tăng tốc liên tục. Tất cả đều được tính toán trên cơ sở dữ liệu về cường độ vận động, GIS mapping. Nhưng rồi, câu hỏi lớn nhất vẫn còn ở phía trước. Liệu dữ liệu có thể dự báo được bản lĩnh? Lịch sử World Cup đã nhiều lần chứng minh, câu trả lời là chưa chắc. Không ít đội tuyển bị đánh giá thấp vẫn tạo nên những cơn địa chấn. Cũng có những ứng cử viên hàng đầu bất ngờ sụp đổ ngay trước ngưỡng cửa vòng đấu loại trực tiếp. Đó là điều làm nên sức hấp dẫn đặc biệt của bóng đá. Vì thế, bảng xác suất của Opta nên được xem là một công cụ tham khảo có giá trị rất cao. Nó giúp chúng ta hiểu rõ hơn về xu hướng của cuộc đua, nhưng nó không thay thế được diễn biến thực tế trên sân cỏ. Khoảnh khắc trọng tài nổi còi mãn cuộc mới là thời điểm duy nhất xác định đội nào sẽ thực sự bước tiếp. Build up. Chính bởi vậy, cuộc cạnh tranh cho 8 suất của các đội xếp thứ 3 vẫn còn nguyên sự khó lường. Có thể chỉ trong một đêm thi đấu, toàn bộ thứ tự sẽ thay đổi. Những đội tưởng như an toàn có thể rơi xuống nhóm bị loại, và những đội từng bị xem là hết hy vọng lại bất ngờ giành vé đi tiếp. Đó chính là vẻ đẹp của World Cup 2026. Pressing. Ở phần cuối của chương trình, chúng ta sẽ cùng nhìn về bức tranh dài hạn. Thể thức mới sẽ tác động như thế nào đến tư duy phát triển bóng đá thế giới? Ai sẽ hưởng lợi nhiều nhất? Và liệu mô hình 48 đội có thực sự tạo nên một kỳ World Cup hấp dẫn hơn những gì chúng ta từng chứng kiến? GS mapping. Và khi nhìn rộng hơn toàn bộ giải đấu, chúng ta sẽ nhận ra rằng cuộc đua giành 8 tấm vé dành cho các đội xếp thứ 3 không chỉ là câu chuyện của World Cup 2026. Đây có thể là dấu mốc mở đầu cho một cách tiếp cận hoàn toàn mới trong bóng đá quốc tế. Từ tư duy xây dựng lực lượng cho đến cách chuẩn bị chiến thuật trước mỗi giải đấu lớn. Build up. Trong nhiều năm trước, mục tiêu của không ít đội tuyển chỉ đơn giản là cố gắng giành vị trí nhất hoặc nhì bảng.
Nhưng với thể thức hiện tại, các ban huấn luyện sẽ phải tính toán nhiều hơn. Làm thế nào để hạn chế tối đa số bàn thua? Làm thế nào để duy trì hiệu số tích cực? Làm thế nào để luôn giữ quyền chủ động nếu buộc phải bước vào cuộc cạnh tranh giữa các đội xếp thứ ba, khối đội hình? Đó là lý do dữ liệu sẽ ngày càng đóng vai trò trung tâm trong bóng đá hiện đại. Không chỉ sau mỗi trận đấu, mà ngay trong từng buổi tập, từng bài phối hợp, từng phương án thay người. Các đội tuyển sẽ phải sử dụng ngày càng nhiều công cụ phân tích để tối ưu hóa từng quyết định chiến thuật. GS Mapping. Một điều gần như chắc chắn là khoảng cách giữa các nền bóng đá sẽ tiếp tục được thu hẹp. Những đội tuyển không sở hữu nhiều ngôi sao vẫn có thể tạo nên khác biệt nếu họ xây dựng được một hệ thống thi đấu khoa học. Sự kỷ luật chiến thuật, khả năng tổ chức phòng ngự và hiệu quả trong chuyển đổi trạng thái sẽ trở thành nền tảng cạnh tranh quan trọng chuyển trạng thái. Ở chiều ngược lại, các ông lớn của bóng đá thế giới cũng không còn nhiều khoảng trống cho sai lầm. Một trận đấu dưới sức, một quyết định thiếu chính xác, hoặc một thời điểm mất tập trung đều có thể khiến họ phải đối mặt với đối thủ rất mạnh ngay từ vòng 32 đội. Đây là áp lực chưa từng xuất hiện rõ rệt như ở kỳ World Cup lần này. Pressing. Từ góc nhìn chuyên môn, dự đoán của siêu máy tính Opta mang đến cho chúng ta một bức tranh có giá trị tham khảo rất lớn. Nó cho thấy xu hướng, nó chỉ ra những đội đang nắm lợi thế, đồng thời cảnh báo những đội tưởng như an toàn nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro. Tuy nhiên, điều cần nhấn mạnh là mọi xác suất đều chỉ phản ánh khả năng xảy ra, chứ không phải kết quả cuối cùng. Bóng đá luôn chứa đựng những điều mà không một thuật toán nào có thể dự báo tuyệt đối. Một pha bóng cố định, một tình huống phản xạ xuất thần của thủ môn, một quyết định thay người mang tính bước ngoặt, hay thậm chí chỉ là một khoảnh khắc lóe sáng của một cá nhân, tất cả đều có thể thay đổi lịch sử của cả một giải đấu. Vậy đâu sẽ là 8 đội xếp thứ 3 cuối cùng góp mặt ở vòng 32 đội? Liệu những cái tên đang được Opta đánh giá cao có giữ vững lợi thế? Hay chúng ta sẽ chứng kiến thêm những cú lật đổ ngoạn mục trong những giờ phút cuối cùng của vòng bảng? Câu trả lời vẫn đang chờ ở phía trước. Điều có thể khẳng định ngay lúc này là World Cup 2026 đã chứng minh sức hấp dẫn của thể thức mới. Mỗi bàn thắng đều có ý nghĩa, mỗi điểm số đều mang giá trị chiến lược. Và mỗi trận đấu đều có khả năng tạo ra tác động vượt ra ngoài phạm vi của chính bảng đấu đó. GS Mapping. Đó cũng là lý do người hâm mộ trên toàn thế giới đang theo dõi từng diễn biến với sự hồi hộp đặc biệt. Không chỉ để biết đội bóng mình yêu thích có chiến thắng hay không, mà còn để chờ xem ở một sân đấu cách đó hàng nghìn km, liệu sẽ xuất hiện kết quả nào làm thay đổi toàn bộ cục diện của giải đấu Build Up. Thưa quý vị, chính những yếu tố ấy đã tạo nên vẻ đẹp rất riêng của World Cup năm nay. Một giải đấu nơi chiến thuật, dữ liệu, bản lĩnh và cảm xúc cùng tồn tại trong từng phút bóng lăn. Và đó cũng là lý do bóng đá luôn là môn thể thao có sức hút mãnh liệt nhất hành tinh. Nếu quý vị yêu thích những phân tích chuyên sâu dựa trên dữ liệu chiến thuật và góc nhìn bản đồ không gian trong bóng đá hiện đại, xin hãy đăng ký kênh Điên Khanh GIS để đồng hành cùng chúng tôi trong suốt hành trình World Cup 2026. Mỗi ngày, chúng tôi sẽ mang đến những góc nhìn khác biệt, cập nhật nhanh và phân tích sâu, giúp quý vị hiểu rõ hơn những điều đang diễn ra phía sau từng trận đấu. Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Và trước khi khép lại chương trình hôm nay, tôi xin gửi tới quý vị một câu hỏi để cùng trao đổi. Theo quý vị, đội tuyển nào sẽ là cái tên tạo nên bất ngờ lớn nhất trong nhóm các đội xếp thứ 3 để tiến sâu tại World Cup 2026? Hãy để lại quan điểm của mình ở phần bình luận. Chúng tôi sẽ rất mong được lắng nghe những góc nhìn đa chiều của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo trên Điên Khanh GIS.